Quẹt hương. Đừng có quay. Mọi người đang lái xe cuối cùng đây mọi người ạ. Đây, cái gara Xuân, số 2. Trên này thì mơ̆m met yơh, ala tih mơ̆m prŏng, mơ̆m tơ anai đăp dêh. Hă? Mơ̆m tơ anai đăp dêh, tih dêh. Hai lah, glok mơ̆. Anai mă dŏ lơi jăm. Đang thử xe nha mọi người nha. Đây. Ga Đồng Xuân cơ sở 2. Còn ba chiếc xe nữa là xuất trường.